Nghiêm Phượng Nhã có tâm tư gì, Giang Tiểu Lâu cũng không để ý. Ân oán của hắn và Lương Khánh, nàng cũng chẳng quan tâm. Cơ hội của hắn chẳng lẽ không phải là cơ hội của nàng? Chỉ cần lợi dụng thỏa đáng, nàng sẽ nhanh chóng đạt được mục tiêu. Phó Chiêu Tuyên vô cùng nôn nóng. Sao nàng lại đồng ý giao tài sản cho hắn? Hắn so với Lương Khánh thì có gì tốt hơn? Qua lại giao dịch với người như vậy, nàng có mấy cái đâu. Quan trọng nhất là sao nàng lại sử dụng thủ đoạn đê hèn như Lương Khánh? Giang Tiểu Lâu nhìn hắn không chớp mắt. Ta chỉ đang dùng đạo của người để trả lại cho người thôi. Chỉ có cách lợi dụng tà ác mới có thể chân chính chiến thắng tà ác. Giang Tiểu Lâu hiểu rõ tính tình của hắn tin tưởng thiện ác có báo. Nhưng nếu cứ chờ đợi như vậy, sợ là đến lúc nàng dụng răng cũng chờ không nổi. Không dẫn lừa thượng thân thì làm sao đạt được mục đích? Nghiêm Phượng Nhã không phải kẻ ngốc. Ta phải khiến hắn tin tưởng, sợ đầu sợ đuôi, khó thành đại sự. Thân là thuộc hạ, phải đem toàn bộ công lao tặng cho cấp trên, tội lỗi giữ cho chính mình, không được thể hiện trí tuệ và năng lực. Tính tình Lương Khánh lại hung tàn, thủ đoạn độc ác, không bao giờ tin tưởng người khác. Nghiêm Phượng Nhã làm thuộc hạ của hắn như đi trên băng mỏng. Trốn quan trường không có vĩnh viễn bằng hữu, ta chỉ cần chờ thời cơ thích hợp, đẩy hắn một phen. Lần đầu tiên Phó Chiêu Tuyên thấy người chỉ trong vài câu nói đã làm được chuyện lớn. Nội tâm hắn vô cùng chấn động, dùng ngôn ngữ để giết người, thủ đoạn của nàng quá cao siêu. Nàng sẽ không vô duyên vô cớ thuyết phục Nghiêm Phượng Nhã. Hắn đã mang lòng oán hận từ lâu, chỉ cần đẩy nhẹ một cái là có thể nước chảy thành sông. Tiếp theo đây chúng ta sẽ làm cái gì? Chỉ cần ám binh bất động, Nghiêm Phượng Nhã sẽ thay chúng ta làm tốt mọi chuyện. Phó Chiêu Tuyên gần như không thể tin vào mắt mình, tim hắn gần như ngừng đập. Lương Khánh không phải kẻ ngốc, nhìn biểu hiện sợ hãi của tỷ nữ, hắn bắt đầu nảy sinh nghi ngờ, vội vàng muốn hồi Lương phủ. Nhìn Nghiêm Phượng Nhã lạnh mặt đứng ở cửa, không đáp lại mệnh lệnh của hắn điên lên tát Nghiêm Phượng Nhã một cái. Không nghe thấy lệnh của ta sao? Nghiêm Phượng Nhã hai mắt âm trầm, nhìn chăm chăm đối phương, vẻ mặt bình tĩnh đến đáng sợ. Đại nhân bệnh đến hồ đồ, cần được nghỉ ngơi. Lương Khánh cười gằn, muốn dưỡng bệnh ở đâu là chuyện của ta, người là cái thá gì? Hắn là người khôn khéo cỡ nào, dù đầu óc có chút choáng váng lẫn lộn, nhưng rất nhanh đã nghĩ đến điểm mấu chốt. Rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Muốn giam lòng ta sao? Lương Khánh đẩy hắn ra, nhanh chóng bước ra ngoài. Hơn 30 nha dịch mang đao chắn ở cửa. Hắn nheo mắt nhìn chằm chằm Nghiêm Phượng Nhã. Ngươi muốn tạo phản? Hay lắm. Quả nhiên có bản lãnh. Nếu không phải ta lôi ngươi từ trong đống bùn, thì bây giờ ngươi cũng chỉ là thứ rác rưởi. Có chút bản lãnh liền dám quay lại đối phó ta. Tâm tư vốn còn dao động của Nghiêm Phượng Nhã lập tức ổn định. Tính mạng của Lương Khánh đã nằm trong tay hắn. Nếu như không nhổ cỏ tận gốc, chỉ sợ sẽ đưa tới họa sát thân. Hắn vung tay lên. Người đâu? Lương đại phu đã trúng dịch bệnh, một lòng muốn tẩu thoát, mau bắt hắn lại, tuyệt đối không được buông tha hắn. Nếu lây lan dịch bệnh, đến khi đó chúng ta cũng phải chôn cùng. Nha dịch xông tới ép chặt Lương Khánh, hắn tức đến nghiến răng nghiến lợi. Bệnh truyền nhiễm gì? Sắc mặt hắn tái nhợt, tức giận chửi ầm lên. Hắn càng nóng giận, vết ban đỏ trên mặt càng hiện rõ, ai nhìn cũng sợ hãi. Nghiêm Phượng Nhã sai người đưa Lương Khánh tới Lệ Thiên Sở, nơi chuyên cách ly bệnh nhân bị hủi. Nếu đến đó, chẳng khác nào nằm chờ chết. Bây giờ Nghiêm Phượng Nhã đang là người nắm quyền, tất cả đều do hắn định đoạt. Bệnh trạng của Lương Khánh lại giống bệnh hủi, không một ai nghi ngờ hắn. Hắn đã lấy danh nghĩa của Lương Khánh, gửi tấu chương cho Hoàng thượng, xin phép được đến Lệ Thiên Sở. Vẻ mặt của Lương Khánh lúc này không khác gì những người từng bị hắn vu oan. Lần đầu tiên trong đời, hắn cảm nhận được sự phẫn uất căm thù của những người đó. Tiễn đi Lương Khánh, Nghiêm Phượng Nhã lặng lẽ tới tìm Giang Tiểu Lâu, uy hiếp nàng giao ra tài sản. Ý cười của Giang Tiểu Lâu càng đậm, vắt chanh bỏ vỏ, ăn cá nhà xương. Nghiêm Phượng Nhã không hổ là học trò của Lương Khánh. Lòng người đều là cái động không đáy, không bao giờ thấy đủ. Từ Thiếu Doãn đến Kinh Triệu Doãn, người thường phải hao phí hơn 10 năm. Mồi mới vừa thả xuống, hắn đã không ngần ngại cắn đứt cổ ân nhân, đạp lên xương cốt của đồng loại để thượng vị. Nàng giao cho hắn 5.000 lượng, đây là số tiền nàng bán số lễ vật được dâng tặng, lặng lẽ giấu ở tiền trang. Thời khắc mấu chốt, nó chính là mồi câu. Tiền cho ngươi rồi, mạng giữ được hay không lại rất khó nói. Những năm này Lương Khánh đã đắc tội với không ít người, đường đi Lệ Thiên Sở quả thật quá xa. Nếu như trên đường có chuyện gì thì đó chính là lỗi của ngươi. Tiền đồ của ngươi đều là Lương Khánh ban cho, từ nay về sau không còn hắn. Đại nhân, ngươi phải cẩn thận. Nghiêm Phượng Nhã ngay lập tức tỉnh ngộ. Giang Tiểu Lâu đang cảnh cáo hắn, Lương Khánh chưa trừ sẽ còn hậu họa. Nữ nhân này rõ ràng hận Lương Khánh thấu xương, nhưng từ đầu tới cuối lại chưa từng có một câu thêm dầu vào lửa. Người như vậy nếu để lại tất sẽ có hại về sau. Mí mắt Nghiêm Phượng Nhã hơi trầm xuống, trong lòng nổi lên sát cơ. Tử Y Hầu quả thật đáng sợ, nhưng so với tiền đồ của hắn,
ai cũng không sánh bằng. Lương Khánh bị nhét vào trong kiệu, nhà dịch đưa hắn ra khỏi thành. Giữa thành chính là chợ, dân chúng tụ họp xôn xao. Kiệu phu bỗng nhiên loạng choạng, cả người sấp về phía trước, cỗ kiệu lập tức bị lật nghiêng. Lương Khánh từ trong kiệu lăn ra ngoài. Cứu ta không có bệnh. Nhà dịch chảy mồ hôi ròng ròng, còn không mau bắt hắn lại, bệnh hùi sẽ truyền nhiễm đó. Hai chữ bệnh hùi như sấm sét giữa trời quang. Khi nhìn thấy Lương Khánh toàn thân đều là vết ban đỏ, dân chúng vô cùng hoảng sợ. Mau bắt lấy hắn, không được để cho hắn chạy thoát. Mặc kệ Lương Khánh gào khóc, ai cũng hoảng sợ nhìn hắn như đang nhìn một con quái vật. Vô số người dùng đá ném về phía hắn. Nhà dịch lặng lẽ rút vào trong đám đông, lén lút quan sát. Bệnh hùi sao có thể chạy lung tung, phải hỏa thiêu, nhất định phải hỏa thiêu. Mọi người tỉnh ngộ, đúng rồi, bị hùi thì phải hỏa thiêu. Hai đệ hắn che mặt xông lên trói lại Lương Khánh, dân chúng chen chúc đuổi theo. Nhà dịch mặt mày tái mét, vội vã chạy về báo tin. Nghiêm Phượng Nhã đứng ngồi không yên, làm như vậy quá mạo hiểm, nhưng vì chức quan, vì thượng vị, tất cả đều đáng giá. Hắn phái rất nhiều nha dịch ra ngoài, giả bộ vô cùng tích cực giải cứu Lương Khánh, nhưng trong lòng lại khoái ý cười gằn. Hắn đang muốn phô trương thanh thế đi cứu người, lại nhận được tin Khang Thị mang theo hộ vệ đuổi tới. Nhớ lại khoảnh khắc bị ả chặn ngay trước cửa, như một con chó ti tiện, hắn hận thấu xương. Đây là quan phủ trọng địa, ai dám tự ý xông vào để phải xử phạt. Khang Thị không thèm để hắn vào mắt. Ngươi là cái thá gì, lại dám cản đường ta? Người đâu? Tới lục soát, tìm đại nhân cho ta. Nghiêm Phượng Nhã cũng không khách sáo, lệnh cho nha dịch tiến lên bắt người. Khang Thị cũng không phải người lương thiện, lệnh cho tất cả hộ vệ xông lên. Giang Tiểu Lâu ở cách đó không xa, nàng còn nghe thấy tiếng gào thét của Khang Thị. Khang Thị xuất thân danh môn, nhưng tính tình lại kiêu căng ương ngạnh. Phu nhân của Lương Khánh, độc ác ngang ngược so với hắn cũng không thiểu phần. Nhưng Phượng Nhã lại là chó mới sông chuồng, chó cắn chó, hậu quả có thể nghĩ. Phó Chiêu Tuyên đã dùng cớ chữa bệnh để tiếp cận nha dịch, thừa dịp đánh cắp chìa khóa, ấn vào một miếng dưa, sau đó lấy lý do ra ngoài mua thuốc để đánh khóa, tìm cơ hội giải cứu nàng. Nha môn Kinh Triệu Doãn như gặp phải kiếp nạn, khắp nơi đều là hỗn loạn, Nghiêm Phượng Nhã khắp người đều là thương, vô cùng chật vật. Trong đầu hắn xuất hiện một ý nghĩ không tốt. Không đúng, làm sao Khang Thị biết hắn đang giam lòng Lương Khánh? Hắn bỏ lại Khang Thị, chạy tới nơi giam giữ Giang Tiểu Lâu, nhưng trong phòng đã trống rỗng, không có một ai. Lương Khánh bị áp tải đến pháp trường, dân chúng dùng trứng thối và cài lạn ném lên mặt hắn. Không ít người to gan giúp đỡ đại hán chết củi lên, hơn 1000 người tụ tập xem náo nhiệt. Lương Khánh vô cùng phẫn nộ. Ta là Kinh Triệu Doãn, ai cho các ngươi là gan, dám đối xử với mệnh quan triều đình như vậy? Dân chúng ôm bụng cười vang. Không những bị hùi, hắn còn bị điên. Thiêu chết hắn đi. Đúng, thiêu chết hắn. Cả người Lương Khánh bị trói lên giá, dáng vẻ thư sinh phong độ đã không còn nữa. Hắn không ngừng chửi bậy, càng mắng càng điên cuồng. Phó Chiêu Tuyên không thể tin nổi, nàng thật sự muốn thiêu chết hắn. Không phải ta, là Nghiêm Phượng Nhã. Giang Tiểu Lâu mỉm cười, hai mắt cong cong. Ai sẽ ngờ tới ác quan Lương Khánh sẽ có kết cục như ngày hôm nay. Ngay cả Lương Khánh cũng không ngờ được sao mình lại vô duyên vô cớ biến thành người bệnh, bị thuộc hạ phản bội, thậm chí bị trói lên giàn hỏa thiêu. Lỡ như có người nhận ra hắn thì sao đây? Người cho rằng dân chúng không nhận ra hắn. Phó Chiêu Tuyên chấn động, nhìn Lương Khánh tóc tai rối bời, bị người ta cột vào trên giá, sát ý mãnh liệt đang bao phủ trái tim của quần chúng. Tại sao? Rõ ràng có người đã nhận ra hắn, nhưng không một ai đứng ra cứu hắn. Vì Lương Khánh lạm dụng cực hình, đắc tội với rất nhiều người, trà đạp lên bình dân bá tánh, ai cũng bất mãn với hành vi của hắn. Phó Chiêu Tuyên tỉnh ngộ, hắn thực sự ngu dốt, sao lại bị vẻ ngoài tao nhã của đối phương lừa dối? Hắn đúng là quá ngây thơ. Lương Khánh nhìn thấy Giang Tiểu Lâu giống như nhìn thấy quỷ. Sao lại ở đây? Tiện nhân, là ngươi, nhất định là ngươi. Ta có chết cũng không buông tha cho ngươi. Ngọn lửa từ từ bốc lên, nuốt chửng ra thịt hắn. Hắn liều mình giãy giụa, đôi mắt tràn ngập thù hận, chăm chú nhìn vào một nữ tử. Phó Chiêu Tuyên si ngốc nhìn Giang Tiểu Lâu, cằm nàng khẽ nâng lên, lộ ra ngạo khí ngất trời. Đây không phải là một nữ nhân yếu đuối, trái tim của nàng vô cùng mạnh mẽ, chỉ dựa vào sức của một người uốn 3 tấc lưỡi, từng chút cướp đi tính mạng của kẻ khác. Giang Tiểu Lâu nhìn ngọn lửa rừng rực trước mắt, chậm rãi mỉm cười. Lương Khánh, ngươi đã từng khinh ta như cá nằm trên thớt, như bùn sa cát nhão. Cuối cùng cũng đến lượt ngươi, nếm thử mùi vị bị người khác trà đạp, không ai cứu giúp. Sinh mệnh là yếu ớt nhất, cũng là thứ đáng được tôn trọng nhất. Nếu ngươi không nhớ được điều này, thì phải dùng chính mình để thử. Thiêu đi, bốc cháy mãnh liệt đi, đem tất cả ô uế, thiêu đốt đến tận cùng. Ngọn lửa hừng hực, từng chút nuốt chửng hắn, thiêu đốt hắn, cũng như cách hắn thiêu đốt nàng. Đại ca, Huỳnh có nhìn thấy không?
Tiểu Lâu đã giết được hắn rồi, lấy mạng đền mạng. Lửa dần dần tắt, trên giá chỉ còn một thi thể cháy khét. Phó Chiêu Tuyên sửng sốt suốt nửa ngày, mãi đến khi đám đông dần dần tản ra, hắn vẫn chưa hoàn hồn. Không nghĩ tới Lương Khánh sẽ có kết cục như thế này. Hắn tin Phật, không có cách nào bình tĩnh trơ mắt nhìn một người bị thiêu sống. Ở ngoại ô ta có một căn nhà nhỏ, nàng có thể ẩn thân ở đó, nhưng Phượng Nhã sẽ không tìm đến. Giang Tiểu Lâu kinh ngạc nhìn hắn, con người trong suốt như mặt hồ, sóng nước lấp lánh. Chúng ta là bằng hữu, nhưng nếu ta đến nhà riêng của ngươi, thì hành động của ngươi sẽ không còn là trừ gian diệt ác, mà sẽ làm mê muội sắc dục. Như vậy cũng được sao? Nàng nhìn chăm chăm gương mặt hắn. Phó Chiêu Tuyên sửng sốt, hắn giúp nàng vì nghĩa cử, vì vậy lương tâm không hề day dứt. Nhưng nếu hắn mang Giang Tiểu Lâu về, cho nàng dưỡng thương, giữ nàng bên người, sau này sẽ biến thành cái gì? Giang Tiểu Lâu nhìn thấy do dự trong mắt hắn. Không cần nghiêm túc quá, ta chỉ nói đùa mà thôi, ta đã có chuẩn bị trước, không cần lo lắng cho ta. Một loại tâm tình khó hiểu quấn lấy trái tim của hắn, không biết là hối hận hay mất mát. Nếu hắn không do dự, có thể nàng sẽ đồng ý. Hắn vốn là đại phu, thu nhận giúp đỡ một bệnh nhân là lẽ thường, tại sao hắn lại do dự? Cứ tiếp tục như vậy, chưa chắc hắn sẽ không động tâm. Nhưng cá tính của nàng vô cùng mạnh mẽ, không phải một nữ nhân tầm thường. Nữ tử trong lòng hắn nhất định phải ôn nhu mỹ lệ, hiền lương thục đức. Nàng quá kiêu ngạo, quá độc ác. Hắn biết không thể động tâm, nhưng tại sao cảm giác hối hận lại không có cách nào đè nén? Hầu ra, Giang Tiểu Lâu đã thuận lợi thoát khỏi Kinh Triệu phủ. Thuộc hạ phải ngươi đi theo, nhưng không cẩn thận đã làm mất dấu vết. Nàng phát hiện ra các ngươi rồi, không cần tìm nữa, nàng sẽ tự đến tìm ta. Tiêu Quan Tuyết cười mà như không cười, nhìn mỹ nhân trên đài. Lần đầu tiên nhìn thấy nàng, hắn đã động tâm. Mỗi khi nhìn thấy khí chất và thần thái của nàng, hắn lại cảm thấy quen thuộc. Ôn nhu thanh lệ, như một đóa hoa đang nở rộ, đẹp mà không tà mị, rung động lòng người. Lục Uyển xuất thân thương hộ, nhưng chỉ là con thứ. Lục gia có được cơ hội leo lên hầu phủ, liền đóng gói nàng, dâng lên tặng cho hắn. Lúc đầu nàng vô cùng hoảng sợ, tìm mọi cách cầu xin cha mẹ. Nhưng từ khoảnh khắc nhìn thấy Tiêu Quan Tuyết, chỉ một cái liếc nhìn đã khiến nàng thần hồn điên đảo. Nhưng ánh mắt hắn nhìn nàng lại rất kỳ quái, như là đang xuyên thấu qua nàng để nhìn người khác. Tiêu Quan Tuyết nâng cằm Lục Uyển lên, gương mặt trước mắt dần dần hóa thành gương mặt đó. Đôi mắt cũng to như vậy, nhưng thiếu đi 3 phần linh khí và kiên cường, lại nhiễm thêm 3 phần diễm lệ và tục khí. Lục Uyển trời sinh dáng người thướt tha, dung nhan kiều mị, nhưng lại không có sự tỏa sáng như hắn mong đợi. Dáng vẻ kịch cỡm, thật khiến người ta phải thất vọng. Gương mặt hắn hiện lên vẻ chán ghét. Cút! Lục Uyển sững sờ, vô cùng hoảng hốt, cảm giác bị vứt bỏ bùa vây. Nàng nhào tới, chụp được góc áo Tiêu Quan Tuyết, hai mắt tràn ngập nước. Tiêu Quan Tuyết duỗi ngón tay thon dài, thương tiếc mà lau nước mắt cho nàng. Không muốn rời xa ta sao? Lục Uyển tin, nam nhân vô tình đến mấy, đều sẽ bị nhu tình của nữ nhân thuần phục. Trên đời này không có nam nhân nào cự tuyệt đứng nhu tình của mỹ nhân. Thiết thà chết, cũng không muốn rời xa người. Tiêu Quan Tuyết mỉm cười, Lục Uyển và nàng có 3 phần tương tự. Mỗi lần hắn nhìn thấy Lục Uyển đều sẽ nhớ tới nàng. Nàng là một mỹ nhân xấu tính, rõ ràng đang cười với ngươi, nhưng lại tàn nhẫn đâm cho ngươi một nhát. Dáng vẻ đơn thuần, nhưng lại kiêu căng khó bảo. Tạo hóa thật là thần kỳ, rõ ràng cùng là một gương mặt, nhưng bên trong lại chứa hai linh hồn hoàn toàn khác nhau. So với sự thông minh độc ác của Giang Tiểu Lâu, nữ nhân trước mắt quả thật quá nhạt nhẽo vô vị. Nếu ngươi đã muốn chết, ta đương nhiên sẽ thành toàn. Lục Uyển chưa kịp phản ứng, đã bị hộ vệ kéo đi. Tiêu Quan Tuyết thả sùng vật của mình ra, một con tuyết lang toàn thân trắng như tuyết. Tiêu Quan Tuyết yêu thích những thứ vừa xinh đẹp vừa đáng sợ như thế, vô cùng yêu thích. Hộ vệ bưng một bát thịt nóng hổi tới, trong không khí tỏa ra mùi hương kỳ lạ. Tuyết lang nhào tới, ăn ngấu ăn nghiến. Hộ vệ không kìm được xoay người nôn mửa. Nhìn dáng vẻ chật vật của hắn, Tiêu Quan Tuyết vỗ chân cười lớn. Giang Tiểu Lâu, nàng thắng rồi. Nửa tháng qua, Lý Tuyết Ngưng vẫn kéo thân thể bệnh tật, khắp nơi tìm kiếm tung tích Giang Tiểu Lâu. Số tiền 500 lượng ngân phiếu Giang Tiểu Lâu để lại cho nàng trị bệnh cũng bị nàng dùng để thuê thợ lặn xuống sông Hộ Thành tìm kiếm. Ngay cả thân thể của mình cũng không để ý. Cứ như vậy, sợ là chưa tìm được Giang Tiểu Lâu thì nàng đã chết. Tiểu Điệp không ngờ tới Lý Tuyết Ngưng lại khờ đến như vậy. Nàng hết lời khuyên nhủ cũng không chịu buông tay. Khi nhìn thấy Giang Tiểu Lâu đứng giữa nông trang, Lý Tuyết Ngưng nhất thời ngây ngốc, không nhịn được kích động, tiến lên nắm chặt lấy nàng, hoàn toàn là lo lắng và quan tâm, xuất phát từ đáy lòng. Tiểu Điệp cũng vui vẻ chạy tới, nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu, vẫn còn nghi ngờ người trước mắt chỉ là ảo mộng. Lý Tuyết Ngưng nhìn nàng thật kỹ, sắc mặt muội tái xám, nhất định là bị thương rất nặng, cho ta xem vết thương của muội.
Giang Tiểu Lâu sững sờ. Lý Tuyết Ngưng là người rất nhạy cảm. Nàng nhẹ nhàng vén tay áo lên, lộ ra những vết thương đang đóng vảy. Khi còn ở Quốc Sắc Thiên Hương, nàng đã chịu thương rất nặng, thêm nửa tháng dày vò trong ngục. Nếu là người thường có lẽ đã chết. Nàng có thể sống được đến giờ, hoàn toàn là dựa vào nghị lực. Lý Tuyết Ngưng không kìm được nước mắt, chủ động thoa thuốc cho Giang Tiểu Lâu. Tin ta qua đời đã truyền đi khắp nơi. Sao tỷ không bán cả nông trang, mang theo tiền ta đưa bỏ đi nơi khác? Người bình thường nếu có cơ hội phát tài nhanh như vậy, nhất định sẽ chiếm làm của riêng. Từ lúc nàng đưa ra khế đất và ngân phiếu cho Lý Tuyết Ngưng, nàng đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Nhưng không ngờ tới, Lý Tuyết Ngưng còn đang khắp nơi tìm kiếm nàng. Thỏ khôn có 3 hang, Giang Tiểu Lâu sao có thể chỉ có một chỗ để ẩn thân? Nếu không phải ngẫu nhiên nghe tin ở sông Hộ Thành vẫn còn người tìm xác, nàng sẽ không biết Lý Tuyết Ngưng lại kiên trì đến vậy, kiên trì đến mức gần như ngu ngốc. Nàng từng chán ghét Lý Tuyết Ngưng khoan dung lương thiện, nhưng nàng không thể không thừa nhận Lý Tuyết Ngưng khác với tất cả mọi người. Hai người bọn họ đều có quá khứ thống khổ, nhưng thay vì hắc hóa như nàng, Lý Tuyết Ngưng lại duy trì lương thiện. Nàng đã từng chỉ trích Lý Tuyết Ngưng quá ngu xuẩn, nhưng tới giờ phút này nàng cũng thấy cảm động. Nàng yêu thích nữ tử lương thiện kiên trì như vậy. Trên người Lý Tuyết Ngưng có bóng dáng mà nàng cũng đã từng có. Tỷ khờ quá, cầm số tiền đó mai danh ẩn tích, có thể làm lại cuộc đời. Cả đời của ta cũng không thể hiểu được tỷ. Ta mới không hiểu được muội. Rõ ràng có cơ hội làm lại từ đầu, nàng còn muốn đi trêu chọc kẻ khác. Quan trọng nhất là Giang Tiểu Lâu hoàn toàn không còn gì cả. Lúc nàng dấn thân vào nguy hiểm, bản thân nàng có tỉnh táo sao? Ta không thể buông bỏ thù hận. Ta sẽ nhanh chóng bán toàn nông trang này. Tỷ cầm tiền rồi rời đi, đi càng xa càng tốt. Muội có muốn nghe chuyện của ta không? Ta không nhớ rõ tên của mình, không biết nhà mình ở đâu. Ta bị người lừa bán, lưu lạc khắp nơi. Vì sống sót, ta phải bán mình vào Thanh Lâu. Ta dần dần trưởng thành, học được cầm kỳ thư họa, từ từ có được danh tiếng. Lúc mới đầu, ta rất nổi tiếng, Kim Ngọc cũng đối xử với ta rất tốt. Nhưng ta biết không thể sống mãi ở Thanh Lâu. Sẽ có một ngày nhan sắc tàn tạ, không nơi nương tựa. Ta lặng lẽ tích góp tiền bạc, tìm cơ hội để chuộc thân. Sau đó ta gặp được một người. Hắn xuất thân phú quý, tình cờ đến Quốc Sắc Thiên Hương, trở thành khách quý của ta. Một ngày nọ, hắn nói muốn chuộc thân cho ta, ngay cả nhà cửa cũng đã an bài, chỉ đợi ta thoát tiền tịch. Ta rất cảm động, ta chờ lâu như vậy, hắn là người đầu tiên thật lòng muốn chuộc thân cho ta. Bất kể Kim Ngọc cưỡng ép thế nào, ta cũng không chịu tiếp khách nữa. Nửa tháng sau, nàng cũng chịu đồng ý cho ta thoát tiện tịch. Nàng còn nói, hiếm có được tình lang, sẽ cố gắng giúp đỡ ta toại nguyện. Ta vạn lần cảm tạ, giao hết tiền chuộc thân cho nàng. Nhưng không ngờ tới, nàng thông qua Lữ Mama báo tin cho thê tử sắp cưới của hắn. Người đó sai hộ vệ tới, cướp đoạt hết gia sản của ta, rồi đuổi ta ra ngoài. Ta cũng không còn nhìn thấy hắn nữa. Giang Tiểu Lâu cười lạnh, có bản lãnh làm mà lại không có bản lãnh thừa nhận. Người muốn thành thân thì tại sao không nói với Lý Tuyết Ngưng? Lẽ nào nàng lại bám chặt lấy ngươi không bỏ? Đúng là kẻ vô tình vô nghĩa. Lý Tuyết Ngưng không có bao nhiêu oán giận, giọng điệu nàng rất bình tĩnh. Ta từng nghĩ tìm đến cái chết, nhưng Kim Ngọc lại tới ôm ta khóc lóc, dụ ta trở về Quốc Sắc Thiên Hương. Ta không còn đường thoát, chỉ đành gật đầu đồng ý. Sau đó ta biết mình đã mang thai. Thanh Lâu nữ tử có thai là chuyện rất hiếm có. Kim Ngọc ngay lập tức trở mặt, ép ta bỏ con. Ta đã cố gắng lừa gạt nàng, nhưng vẫn không giữ được đứa bé. Lần thứ hai nhắc đến đứa con, trên mặt nàng đã không còn đau đớn. Giang Tiểu Lâu biết, một người khi đã đau đến cùng cực, nàng không thể khóc nữa, đó gọi là khóc không ra nước mắt. Đừng lo lắng, từ nay trở đi sẽ không có ai tổn thương tỷ. Kim Ngọc đã chết rồi. Lý Tuyết Ngưng gật gù, chuyện của ta đã nói xong rồi, bây giờ có thể cho ta biết chuyện của muội được không? Nhìn đôi mắt chân thành đó, trong lòng Giang Tiểu Lâu cảm thấy ấm áp. Nàng trầm tư trong chốc lát, sau đó kể lại chuyện của mình. Lý Tuyết Ngưng bây giờ mới hiểu được, Giang Tiểu Lâu gánh vác không phải là thù hận cá nhân, mà là huyết hải thâm thù. Một người có thể quên đi quá khứ, đánh đổ tất cả làm lại từ đầu, nhưng không có cách nào quên được thù hận và nợ máu của thân nhân. Muội không đi, ta cũng sẽ không đi. Ta tư cố vô thân, chẳng sống được lâu nữa, không sợ người khác liên lụy. Ta xem muội là bằng hữu, ta sẽ ở lại nơi này, giúp muội quản lý trang viên. Bất cứ lúc nào muội quay lại, ta cũng sẽ ở đây chờ muội. Con của ta là muội giúp ta mai táng, nếu không có muội, sẽ không có ai chữa bệnh cho ta, lại càng không có ai trừng trị Kim Ngọc, giúp ta có được tự do. Muội cảm kích ta, tặng ta tòa trang viên này, ta lại không thể cảm kích muội, ở lại đây bầu bạn với muội hay sao? Giang Tiểu Lâu tay khẽ run lên, sự do dự của Phó Chiêu Tuyên nàng đều nhìn thấy rõ. Hắn dù bị nàng mê hoặc, nhưng lại chán ghét hành động và suy nghĩ của nàng.
Nhưng Lý Tuyết Ngưng lại không biết sống chết mà ở lại, làm bạn với một người từng trách móc mắng chửi mình. Bằng hữu, hai từ này nghe thật xa lạ đến mức có chút không chân thật. Phó Chiêu Tuyên trở lại y quán, cả ngày thất thần, nhìn chăm chăm trang sách, không biết đang suy nghĩ cái gì. Khi nhìn thấy mỹ nhân đang đứng ở cửa, tim hắn đập liên hồi, đứng nhìn nàng ngây ngốc. Hắn cho rằng nàng chỉ đang trêu đùa hắn, không ngờ nàng sẽ tới. Hắn cố gắng trấn định, ra vẻ lạnh nhạt. Đại phu không cần lạnh nhạt như vậy, ta tới nói cho ngươi biết cách để ứng phó trên công đường. Nghiêm Phượng Nhã đã dám hành động, dĩ nhiên đã chuẩn bị chu toàn. Hắn sẽ buộc ngươi làm kẻ thế mạng. Danh tiếng của ngươi vốn rất tốt. Khi thẩm vấn cứ nói Lương Khánh không bị hủy, mọi thứ đều là Nghiêm Phượng Nhã hiếp bức. Ngươi không thuận theo, liền bị hắn giam lỏng. Nhờ có Khang Thị náo loạn, ngươi mới có thể thoát thân. Chỉ cần nói như vậy, sẽ không một ai nghi ngờ. Phó Chiêu Tuyên hoàn toàn sừng sốt. Hắn đang nghĩ tới sẽ có phiền phức, nhưng không nghĩ tới phiền phức lại nhiều như vậy. Nhưng Giang Tiểu Lâu lại đoán được tất cả. Nàng bảo ta nói dối lần nữa. Một lời nói dối, cần vô số lời nói dối khác che đậy. Lần này ngươi nói dối, không phải vì bảo vệ bản thân, mà là đang đánh tan âm mưu của Nghiêm Phượng Nhã. Trước đây hắn nói dối vì trừng trị Lương Khánh, nhưng mà hắn không ngờ tới, nàng cũng đào cho Nghiêm Phượng Nhã một cái bẫy. Một mũi tên hạ hai con chim, vừa diệt trừ được Lương Khánh, vừa làm cho Nghiêm Phượng Nhã chết không nhắm mắt. Nói dối là vi phạm bản tâm, hắn không thể hết lần này đến lần khác vi phạm giáo lý Phật tổ. Từ lúc bắt đầu, nàng đã không có ý định buông tha Nghiêm Phượng Nhã. Hắn không nên động lòng với một mỹ nhân như vậy, nhưng nếu con người lúc nào cũng kiềm chế được bản thân, thì hắn cũng không còn là con người nữa. Hắn không chỉ động tâm, thậm chí còn mê muội, bất chấp tất cả gật đầu. Khi hoàng đế nhận được tin Lương Khánh đã bị bá tánh thiêu chết, hắn vô cùng phẫn nộ. Lương Khánh mặc dù là ác quan, người người căm ghét, nhưng hắn có một ưu điểm, trung thành với hoàng đế. Trung thành đến mức không màng luân lý, không có lương tri. Chỉ cần có lợi cho hoàng đế, không có gì là hắn không thể làm. Có quyền xử tử hắn cũng chỉ có một mình hoàng đế. Cho dù hắn thực sự bị hùi, cũng không phải bọn ngu dân có thể chấp hình. Nhưng mà luật pháp không trách tội chúng dân, nếu hạ lệnh bắt hết, ngược lại sẽ chọc giận bá tánh. Trong lịch sử Đại Chu, bị dân chúng hỏa thiêu không chỉ có một mình Lương Khánh. Hắn không phải người đầu tiên, dĩ nhiên cũng không phải kẻ cuối cùng. Dù hắn là hoàng đế, cũng không thể ngăn cản dân chúng tiêu diệt mầm bệnh. Khang Thị khi nhìn thấy thi thể trẻ đen của trượng phu, nàng chịu đả kích rất lớn, khắp nơi cáo trạng, còn tụ tập rất nhiều người, náo loạn trước cửa kinh Triệu phủ. Không dừng lại ở đó, nàng còn tìm hình bộ, ngự sử, thừa tướng, mãi tới khi dâng tấu lên đến Ngự Tiền. Hoàng đế hạ lệnh cho hình bộ tra án, hình bộ thượng thư cân nhắc mãi, quyết định bắt giam Nghiêm Phượng Nhã. Nghiêm Phượng Nhã đang chuẩn bị tiếp nhận toàn bộ quyền lực của Lương Khánh. Dựa theo thông lệ, nếu kinh Triệu Doãn đột nhiên qua đời, chức vị sẽ do Thiếu Doãn tiếp quản 1 năm. 1 năm sau sẽ chân chính trở thành kinh Triệu Doãn. Dù Khang Thị vẫn luôn tìm cớ gây sự, nhưng nàng không có chứng cứ, làm sao đả động đến hắn. Nhưng hắn không ngờ tới, nữ nhân này lại điên cuồng như vậy. Khi hình bộ phái người đến áp tải, hắn nghiêm túc gác lại công vụ, luôn tin rằng bản thân mình có thể quay về bất cứ lúc nào. Hình bộ điều tra, bất quá là làm theo thông lệ. Khi hình bộ thượng thư Lý Hàng yêu cầu hắn lấy ra bằng chứng Lương Khánh bị bệnh hủi, hắn không chút do dự, đem mọi chuyện để hết lên người Phó Chiêu Tuyên. Lương đại nhân thường uống rượu, trong cơ thể tích độc, thường xuyên nổi lên dị ứng. Ta xem bệnh cho Lương đại nhân lâu như vậy, là bệnh hủi hay dị ứng rượu, ta có thể không nhận ra hay sao? Hắn lấy ra một phương thuốc. Lý đại nhân, ngài có thể mời đại phu kiểm tra, rốt cuộc đây là phương thuốc chữa bệnh gì? Lý Hàng cho mời đại phu. Sau khi kiểm chứng xác thực, phương thuốc là trị dị ứng rượu. Nhưng Phượng Nhã giận tái mặt, bây giờ hắn mới nhận ra, đối phương từ lâu đã bày ra một cái bẫy, chỉ chờ hắn nhảy vào. Ta còn mời Phương đại phu đến khám, rõ ràng hắn nói là bệnh hủi. Lý Hàng nhíu mày, cho người tuyên Phương đại phu lên công đường. Phương đại phu chỉ là đại phu tầm thường, bệnh trạng của Lương Khánh hắn cũng không phân biệt được, đã không thể khẳng định, dĩ nhiên không thể rước họa vào thân. Phó đại phu đã nói là dị ứng rượu, hắn không thể nói là bệnh hủi, nói vậy há chẳng phải trở thành đồng mưu của Nghiêm Phượng Nhã. 3 vị đại phu đã khẳng định bệnh tình của Lương Khánh là bịa đặt. Nghiêm Phượng Nhã giận tím mặt, Phó Chiêu Tuyên, tên tiểu nhân này dám cùng người thông đồng hãm hại ta. Lương đại nhân hoàn toàn khỏe mạnh, Nghiêm đại nhân lại vì mưu đoạt quyền vị mà tuyên bố có bệnh. Mặc kệ là vì Giang Tiểu Lâu hay vì mình, hắn cũng không thể để mình bị Nghiêm Phượng Nhã cắn một miếng. Ta nói là dị ứng rượu, Nghiêm đại nhân lại nói là bệnh hủi. Hắn nhốt Lương đại nhân trong viện, không cho ta đến gần. Không chỉ như vậy,
hắn còn giam lòng ta, tất cả nha dịch đều có thể làm chứng. Nói bậy, người ngậm máu phun người. Nghiêm Phượng Nhã từ trước đến giờ rất giỏi vu oan cho người khác, không ngờ tới sẽ có ngày hắn bị vu oan. Tất cả những thứ này đều liên quan tới Giang Tiểu Lâu, nàng chính là danh kỹ Đào Yêu. Đại nhân, xin người hạ lệnh truy nã nữ nhân này, tất cả đều là xúi giục đại phu này để hãm hại ta. Mọi người không ngừng cười nhạo, nhìn Nghiêm Phượng Nhã phát điên. Ai cũng biết Đào Yêu đã sớm hương tiêu ngọc vẫn, chết ở dưới sông Hộ Thành. Lý Hàng phái người tra hỏi, giám ngục và nha dịch đều xác thực đã từng giam giữ một nữ nhân xinh đẹp, nhưng không ai biết thân phận của nàng. Ai cũng biết Lương Khánh rất thích cướp đoạt mỹ nhân, mặc kệ là cô nương hay phụ nhân đã có chồng, hắn nhất định phải chiếm được. Nếu ai không khuất nhục, hắn sẽ tới nhà uy hiếp, khiến cho đối phương tự động dâng người cho hắn. Nếu gặp kẻ phản nghịch, hắn sẽ tố cáo gia nhân đó mưu phản, rồi bắt cô nương đó lại để cưỡng hiếp. Ngay cả Khang Thị cũng bị cưới về theo cách đó. Nàng xuất thân danh gia vọng tộc, Đại Chu vô cùng quý trọng dòng dõi và đẳng cấp. Theo lý, nàng sẽ không gả cho người như Lương Khánh, và lại nàng cũng đã có hôn phu. Nhưng bởi vì nàng quá xinh đẹp, lại bị Lương Khánh nhìn trúng. Khang gia sợ hắn vu oan, không thể làm gì khác là nghĩ cách từ hôn, đem nàng gả cho hắn. Khang Thị xuất thân danh môn, còn gặp phải kiếp nạn, nữ tử bình dân áo vải, làm sao có thể thoát khỏi tay hắn. Sau khi đến kinh thành, Lương Khánh biết không thể đắc tội quyền quý, hắn cướp về nữ tử toàn là nhà bình dân, hơn nữa làm khá bí mật, không dễ bị người phát hiện. Nhưng mà trên đời này, không có bức tường nào là không lọt gió. Trong ngục giam của Lương Khánh, vẫn còn giam giữ nhiều nữ tử không chịu nghe lời hắn. Cứ như vậy, hậu viện có thêm một thiếu nữ xinh đẹp thì có gì lạ. Lý Hàng cho rằng tất cả đều là Nghiêm Phượng Nhã ngụy biện, không chút lưu tình mà bắt giam hắn. Sau khi thẩm vấn thân tín của Nghiêm Phượng Nhã, nha dịch đã khai ra Nghiêm Phượng Nhã giam lòng Lương Khánh, tự đóng dấu ấn, thậm chí là bí mật giải Lương Khánh đi lệ thiên sở. Hai đại hán xúi giục dân chúng phóng hỏa cũng bị bắt được. Sau khi nghiêm hình tra tấn, hai người khai rõ đã bị Nghiêm Phượng Nhã mua chuộc. Trên tấu chương dâng lên cho hoàng đế, Nghiêm Phượng Nhã có 3 tội danh rất lớn: vong ân phụ nghĩa, mưu hại thượng cấp, giả mạo tấu chương khi quân phạm thượng, gây ra hỗn loạn, hỏa thiêu kinh Triệu Doãn. Nghiêm Phượng Nhã trán nổi đầy gân xanh, hận không thể lấy cái chết để chứng minh trong sạch, nhưng không một ai tin tưởng hắn. Phó Chiêu Tuyên không có lý do hãm hại Lương Khánh, mà Giang Tiểu Lâu lại đã chết. Hoàng đế xem qua tấu chương của hình bộ thì nổi giận lôi đình. Quan phụ mẫu lại bị bà tánh tự tay thiêu chết, vừa đáng thương nhưng cũng rất đáng cười. Hắn hạ chỉ ban cho Nghiêm Phượng Nhã hình phạt chém ngang lưng. Pháp trường vô cùng náo nhiệt, còn náo nhiệt hơn cả lúc hỏa thiêu Lương Khánh. Nghiêm Phượng Nhã quỳ trên đất, sắc mặt như tro tàn. Đến tận giây phút này, hắn vẫn không tin được, trong lòng vẫn còn nghi hoặc. Giang Tiểu Lâu đứng trên lầu, nhìn về phía hắn. Nàng thậm chí có thể thấy rõ sự giận dữ trên mặt Nghiêm Phượng Nhã và sự nghi hoặc khó hiểu trong lòng hắn. Lương Khánh tàn nhẫn tham lam là sự khởi đầu của toàn cơn ác mộng. Nghiêm Phượng Nhã đã cúi đầu trước dục vọng với quyền lực. Lương Khánh không ngờ tới cánh tay phải của hắn sẽ dâng lên cho hắn một ly rượu độc. Giang Tiểu Lâu đem kẻ thù của mình từng bước dụ vào bẫy, một kế lại tiếp một kế, phối hợp vô cùng nhuần nhuyễn. Quan giám trảm hô to một tiếng, đao phủ thét lên, vung đại đao về phía Nghiêm Phượng Nhã. Những bộ phận quan trọng của con người đa số nằm ở nửa thân trên. Sau khi hắn bị chém thành 2 mảnh, thần trí vẫn còn rất tỉnh táo. Khang Thị đã sớm hối lộ đao phủ, chém thấp một chút để hắn duy trì tỉnh táo thêm nửa canh giờ, tận mắt nhìn sinh mệnh của mình trôi đi từng chút. Mối thù giết phu, sao nàng có thể cam lòng để hắn ra đi một cách thống khoái? Trước kia Nghiêm Phượng Nhã đã nghĩ ra vô số cách để hành hạ người khác, nhưng khi cực hình rơi xuống đầu hắn mới thật sự cảm nhận được mùi vị đau đến chết đi sống lại. Đôi mắt lóe lên tia tuyệt vọng, một lượng lớn máu từ miệng hắn trào ra, khuôn mặt hắn trở nên vặn vẹo. Trong giây phút cận kề với cái chết, hắn ngửi thấy một mùi hương, mùi của Giang Tiểu Lâu. Khi hắn cho rằng tất cả đều là vật trong tay, ngờ đâu hắn chỉ là một quân cờ cam tâm tình nguyện, tự cho mình là đúng. Nữ nhân không thông tuệ thì sẽ vô vị nhạt nhẽo, nhưng nữ nhân quá thông minh thì sẽ rất đáng sợ, so với nam nhân còn đáng sợ. Giang Tiểu Lâu chính là một nữ nhân như thế. Sớm biết có ngày này, hắn đã một đao chém đứt cái cổ trắng nõn đó. Thôi, muộn, quá muộn rồi, bây giờ hối hận cũng vô ích. Khi Giang Tiểu Lâu đi ra từ nhã thất thì bắt gặp Vương Hạc đang đùa giỡn với Tần Điềm Nhi, hai người thần thái vô cùng thân mật. Tần gia tuy là thương hộ, nhưng từ khi xuất hiện một thám hoa lang, đã từng bước lấn chân vào giới quyền quý.
Tần Tư tuấn nhã phong lưu, tài hoa xuất chúng. Hắn được nhạc phụ Lưu Thành Sơn tiến cử, trở thành tâm phúc của thái tử. Phiêu kỵ tướng quân Vương Sung gần đây vô tình đắc tội thái tử. Hắn muốn Vương Hạc nghĩ cách lôi kéo Tần Tư, thuận lợi giải trừ hiềm khích. Tần Tư nhiều lần thu lễ, nhưng lại không chịu đáp lời. Vương Hạc chỉ đành xuống tay với Tần Điềm Nhi. Theo lý mà nói, một thiên kim danh môn thì không thể du ngoạn với nam tử, đặc biệt là loại nhà giàu mới nổi như Tần gia. Nhưng sau khi Vương gia 3 lần 4 lượt đến cửa, Vương Hạc lại anh tuấn khôi ngô, khiến người nhà họ Tần nhìn ra một hy vọng khác, hy vọng kết thành thông gia. Tần gia và Vương gia thân thiết với nhau, đây là một hiện tượng thú vị. Giang Tiểu Lâu suy tư cười cợt. Tiểu Điệp vẫn còn tức giận, thở phì phì. Tiểu thư, người không tức giận sao? Lúc trước mỗi ngày, hắn đều chạy tới ân cần lấy lòng tiểu thư, giống như không có người thì ông trời sẽ sập xuống vậy. Nô tỳ còn tưởng hắn thật lòng. Không nghĩ tới, khi dung mạo tiểu thư bị hủy, thì hắn cũng trở nên khác thường. Không chỉ thân mật với Diêu San hô, còn dung túng bắt nạt người. Bây giờ lại càng kỳ quái, ngay cả người mà hắn cũng không nhận ra được. Lý Tuyết Ngưng phì cười. Tiểu thư nhà ngươi đeo khăn che mặt, lại luôn cúi đầu, ai mà nhận ra được. Tiểu Điệp vẫn không phục, dù hắn không nhận ra tiểu thư thì cũng phải nhận ra nô tỳ. Nhà đầu ngốc, trước kia ngươi tham ăn béo ú, bây giờ gầy thế này, ai mà nhận ra ngươi? Dù cho nhận ra thì đã sao? Đào Yêu đã chết, đứng trước mặt ngươi là một tiểu thư hoàn toàn mới. Vương Hạc háo sắc, sao lại để ý tới dung mạo của một nô tỳ? Ba người lững thững đi trên phố, đến trước một cửa hàng đồ cổ. Giang Tiểu Lâu đột nhiên dừng lại. Nàng đứng ở đó, chăm chú nhìn vào bảng hiệu. Đó là cửa hàng nhà ta. Bác cổ trai là cửa hàng mà phụ thân thích nhất. Phụ thân không có ham muốn gì khác, chỉ yêu thích đồ cổ. Người không phải chuyên gia, thường hay mua phải đồ giả. Người từng dùng giá cao mua một đôi bình sứ, từ tay cô nhi quả phụ nghèo đến không sống nổi. Dù trong lòng biết rõ, đó chỉ là hàng giả, một lượng bạc cũng không đáng. Thương nhân thường hám lợi, phụ thân nàng lại có chút đặc biệt. Lý Tuyết Ngưng vẻ mặt bi thương, nàng không nhìn thấy một tia gợn sóng nào trên mặt Giang Tiểu Lâu, phảng phất như quá khứ đã trở thành hồi ức. Nhưng nàng biết, Giang Tiểu Lâu đang nhìn biển hiệu đó, để nỗ lực tìm ra vết tích của thân nhân. Không, ta nói sai rồi, phải nói là đã từng. Nàng mỉm cười, tiếp tục tiến về phía trước. Đây là cửa hàng tơ lụa, đây là tiền trang, đây là Tửu Lâu. Có cái thì giữ tên cũ, có cái sớm đã đổi tên. Quan phủ đoạt lấy cửa hàng rồi bán lại với giá rẻ. Rất nhiều người vận dụng quan hệ để tranh đoạt. Có thể chiếm được chỗ tốt như vậy, phần lớn đều là gia tộc giàu có. Muốn lấy lại hết những cửa hiệu này, quả thật vô cùng khó. Lý Tuyết Ngưng chăm chú suy tính một chút. Nếu chúng ta đem bán nông trang, cộng thêm số tiền rút ra từ tiền trang, nói không chừng sẽ mua được một cửa hiệu. Ta không muốn một căn, mà là toàn bộ. Nhưng không phải là hiện tại. Dù ta có mua được, nhưng chưa chắc đã bảo vệ được nó. Trong tay không có quyền lực, dù cho gia tài bạc triệu cũng là vô ích. Chờ đợi cơ hội thích hợp, nàng sẽ một lần đoạt lại tất cả.